Xin chào tất cả các bạn, mình là Nguyễn Thuy. Hiện tại mình đang là nhà phân phối của công ty Amnature, chuyên phân phối các dòng sản phẩm làm đẹp cho mẹ và bé từ thiên nhiên. Ngày hôm nay là một ngày vô cùng tuyệt vời và ngày hôm nay là một ngày vô cùng hạnh phúc đối với bản thân Thuy, bởi vì Thuy có thể ngồi đây và chia sẻ cho các chị em về vấn đề làm sao mà để cho vùng kín không bị viêm nhiễm và dùng sản phẩm gì để cho vùng kín luôn thơm tho, sạch sẽ và được chồng yêu mến. Cũng như các chị em đã biết, bệnh viêm nhiễm phụ khoa là những bệnh lý về phụ khoa thường gặp ở nhiều chị em phụ nữ trong độ tuổi trưởng thành ngày nay, đặc biệt là đối với phụ nữ đã quan hệ và sinh con. Bệnh nếu được phát hiện sớm và chữa trị hợp lý sẽ không quá nguy hiểm, nhưng nếu không được điều trị thì kịp thời sẽ có thể gây nhiều biến chứng ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe sinh sản cũng như là cái vùng kín của chị em chúng ta. Viêm nhiễm phụ khoa là tình trạng nhiễm trùng âm đạo với một số biểu hiện thường hay gặp là ngứa, rát hay chảy dịch, khí hư thay đổi màu sắc, cảm thấy đau rát khi quan hệ tình dục. Ngoài ra bệnh có thể chảy máu trong âm đạo và hay đau rát khi các chị em đi tiểu nhé. Vậy nên dùng gì để vệ sinh vùng kín hàng ngày của chị em phụ nữ chúng ta? Thì đối với bản thân em luôn tin dùng cái sản phẩm dung dịch vệ sinh chầu không Amnature này. Trong suốt quá trình 2 năm vừa qua, em sinh bé đầu tiên thì có bị ngứa và kèm theo cả mùi hôi. Nhưng khi em biết đến cái sản phẩm này và em đã trải nghiệm sản phẩm, em dùng sản phẩm thì cảm thấy là rất sạch sẽ và không còn bị ngứa mùi hôi nữa. Lại còn được anh xã cực kỳ là yêu mến, cho nên em muốn giới thiệu với các chị em tới cái sản phẩm dung dịch vệ sinh này. Nó được kiểm soát chặt chẽ từ khâu nguyên liệu đầu vào đến quy trình sản xuất và đạt tiêu chuẩn sản phẩm dung dịch vệ sinh Amnature, an toàn hiệu quả kể cả khi các chị em sử dụng mình đang mang bầu nhé. Sự kết hợp thành phần tự nhiên như chiết xuất từ lá trầu không này, lá Kaki Fatima này, trà xanh này, hoa hồng này và vitamin E này đã tạo ra cái sản phẩm dung dịch vệ sinh Amnature này với 5 ưu điểm vượt trội và giúp cho vùng kín thoáng sạch này, thơm tho này, và ngăn mùi hôi suốt cả ngày này, tái tạo da và chống lão hóa ở vùng da ở vùng kín, và có thể là dưỡng da này, giúp ngăn ngừa mùi hôi này và thơm tho suốt cả ngày nhé. Đặc biệt là có thể hỗ trợ là làm hồng hào và se khít vùng kín. Đó, bản thân em thì đã sử dụng cái sản phẩm dung dịch vệ sinh này được 2 năm nay, và khi đã sử dụng cái sản phẩm này rồi thì tất cả các chị em có lẽ rằng là sẽ không ai muốn sử dụng thêm một cái sản phẩm nào khác. Bởi vì vậy mà các bạn hãy sử dụng ngay cái dung dịch vệ sinh Amnature ngay ngày hôm nay để trải nghiệm những cái điều tuyệt vời mà mình vừa chia sẻ cho các bạn nhé. Các bạn có thể muốn sở hữu cái sản phẩm dung dịch vệ sinh chầu không Amnature này như thế nào thì chỉ cần comment tôi muốn và gọi đến số 0399084847 để được tư vấn và hỗ trợ nhé. Xin chào tất cả các bạn.